ở nơi mùa đông kéo dài như vô tận, nơi mặt trời chỉ còn là một đường sáng mỏng. Xuyên qua bầu trời, có một sinh vật vẫn kiên định bước đi trên nền tuyết. Tuần lộc, biểu tượng thân thuộc gắn liền với Giáng sinh. Ông già Noel bay lên bầu trời trên một cỗ xe nhỏ kéo bởi 8 con tuần lộc biết bay. Và với người Sami, dân tộc sống ở vùng Bắc Âu hàng ngàn năm, loài vật này còn mang nhiều ý nghĩa hơn thế. Trong thần thoại của họ, thế giới được khai sinh từ một con tuần lộc trắng tên Gabba. Khi trái đất còn là hỗn mang băng giá, Gabba hiến thân trong nghi lễ sáng thế. Xương nàng thành núi, máu thành sông, lông thành rừng, dạ dày thành đại dương, mắt nàng treo lên trời thành các vì sao, và trái tim nàng trở thành ngọn lửa ấm nằm trong lõi đất. Với người Sami, đó không chỉ là câu chuyện, đó là cách họ khẳng định rằng tuần lộc là trung tâm của sự sống, của ký ức và của vùng đất họ gọi là quê hương. Còn với khoa học, tuần lộc cũng mở ra một câu chuyện không kém phần kỳ thú. Làm sao một loài động vật lại thích nghi để sống giữa băng giá âm 40 độ? Bơi qua sông lạnh, nhìn thấy điều mắt người không thể, và di cư hàng ngàn cây số qua những vùng đất khắc nghiệt nhất hành tinh. Và làm sao loài ấy, từ một sinh vật của Bắc Cực, lại trở thành biểu tượng của Giáng sinh và trí tưởng tượng nhân loại? Hãy theo chân thế giới động vật cùng khám phá những thước phim về tuần lộc, Rangifer terrendus. Biểu tượng Giáng sinh thật sự là ai? Bí mật tiến hóa ẩn sau huyền thoại về tuần lộc. Rangifer terrendus, chân dung loài tuần lộc Bắc Cực. Tuần lộc hay Rangifer terrendus là loài thú duy nhất của họ Hu trải rộng gần như trọn vẹn vành đai Bắc Cực. Ở châu Âu, chúng được gọi là reindeer. Ở Bắc Mỹ, chúng mang tên caribou. Những cái tên thay đổi theo ngôn ngữ và văn hóa. Nhưng về mặt sinh học, tất cả đều chỉ một loài. Loài Hu mang trên mình bộ gen thích nghi tinh vi với băng giá. Và giữa đại gia đình nhà Hu, tuần lộc nổi bật ở một chi tiết độc nhất vô nhị. Cả con đực lẫn con cái đều mọc gạc. Không có loài Hu nào khác làm điều này. Nhưng sự khác biệt của chúng không dừng ở đó. Bộ lông rỗng ruột, chiếc mũi hoạt động như một bộ trao đổi nhiệt, đôi mắt có thể đổi màu theo mùa và cảm nhận tia tử ngoại. Tất cả cấu trúc ấy đều là sản phẩm của hàng trăm ngàn năm chọn lọc tự nhiên trong môi trường mà nhiệt độ âm 40 không phải là điều hiếm gặp. Vậy cơ thể tuần lộc đã được tiến hóa thiết kế như thế nào để tồn tại ở một trong những vùng khắc nghiệt nhất hành tinh? Sự thích nghi của tuần lộc vùng cực. Lông rỗng, áo khoác cách nhiệt tự nhiên. Nếu bạn tách một sợi lông tuần lộc và đặt dưới kính hiển vi, điều hiện ra không phải là cấu trúc đặc như tóc người, mà là một ống rỗng chứa đầy không khí. Không chỉ một vài sợi, toàn bộ bộ lông của chúng là hàng triệu ống nhỏ như thế, đan xen thành một lớp áo khoác cách nhiệt tự nhiên vô cùng hiệu quả. Không khí bị giữ lại bên trong từng ống lông, tạo nên một lớp cách nhiệt đa tầng, ngăn nhiệt thoát ra ngoài, ngay cả khi gió Bắc Cực thổi ở âm 40 độ. Nhưng lớp lông này còn làm được nhiều hơn thế. Nó khiến cơ thể tuần lộc nổi lên như một chiếc phao. Đó là lý do trong các cuộc di cư dài, khi gặp sông băng hoặc hồ nước tan, tuần lộc gần như trôi qua. Chúng không hề sợ nước lạnh. Cấu trúc lông nhẹ và rỗng giúp chúng bơi ổn định, nổi cao và giữ ấm cơ thể ngay cả giữa dòng nước băng giá. Nằm trên tuyết, thân chúng không làm tuyết tan nhanh bởi lớp cách nhiệt quá tốt. Về mặt vật liệu học, lớp lông ấy là một dạng vật liệu tổ ong sinh học, vừa nhẹ, vừa bền, vừa giữ nhiệt xuất sắc. Đến mức các nhà thiết kế vật liệu ngày nay vẫn đang nghiên cứu cách bắt chước cấu trúc này cho áo khoác và lớp cách nhiệt công nghệ mới.
Mũi trao đổi nhiệt giữa băng giá. Hít thở trong không khí âm 30 hay 40 độ không chỉ buốt mà còn có thể khiến đường thở của con người bỏng lạnh chỉ sau vài hơi thở. Nhưng với tuần lộc, đây lại là một quy trình hoàn toàn bình thường. Bên trong mũi tuần lộc là một cấu trúc cuốn mũi và xoang mũi xoắn tầng như một mê cung trao đổi nhiệt. Mỗi lần hít vào, không khí lạnh buốt sẽ đi qua hệ thống đường xoắn này và được làm ấm dần trước khi vào phổi, tránh gây sốc nhiệt cho cơ thể. Và khi thở ra, hơi ấm không bị thất thoát hoàn toàn ra ngoài. Phần lớn nhiệt từ hơi thở được giữ lại ngay tại khoang mũi, giúp tuần lộc tiết kiệm năng lượng trong cái lạnh khắc nghiệt. Về mặt sinh lý học, mũi tuần lộc hoạt động như một bộ trao đổi nhiệt hai chiều tích hợp trong đường hô hấp. Nhờ cơ chế này, tuần lộc duy trì được nhiệt độ cơ thể ổn định, giảm tối đa lượng năng lượng cần tiêu hao. Đôi mắt đổi màu và thị giác UV. Đôi mắt của tuần lộc là một trong những thích nghi đặc biệt nhất của thú có vú. Nghiên cứu cho thấy màu mắt của chúng thay đổi theo mùa. Vào mùa hè, khi ánh sáng kéo dài suốt 24 giờ, lớp phản quang septum lucidum phía sau võng mạc có màu vàng, giúp phản bớt ánh sáng và bảo vệ võng mạc khỏi bị dư sáng. Nhưng đến mùa đông, khi vùng cực chìm trong đêm dài, lớp phản quang này lại chuyển sang xanh lam đậm, làm tăng độ nhạy với ánh sáng yếu. Không chỉ vậy, tuần lộc còn nhìn thấy tia tử ngoại UV, thứ ánh sáng mà mắt người gần như chặn lại. Trên nền tuyết trắng, nơi mắt người chỉ thấy một mặt phẳng chói lóa, đôi mắt tuần lộc nhìn thấy những tương phản rõ rệt. Rêu địa y tối đi vì hấp thụ UV, thức ăn chính của chúng trong mùa đông. Lông kẻ săn mồi, vết máu, nước tiểu hay dấu chân đều hiện lên như những tín hiệu khác biệt. Người Sami có câu nói, tuần lộc nhìn thấy điều ánh sáng giấu đi. Và nhờ khả năng đó, thị giác UV cùng đôi mắt đổi màu theo mùa. Tuần lộc có thể định hướng, tìm thức ăn, phát hiện nguy hiểm và giữ đàn trong môi trường mà con người gần như mù lòa giữa bão tuyết và ánh sáng cực đoan của vùng cực. Gạt cả hai giới, nghịch lý tiến hóa. Bộ gạt của tuần lộc là một trong những cấu trúc xương phát triển nhanh nhất trong thế giới động vật. Khi gạt mọc, nó được bọc trong lớp da mỏng dầu mạch máu gọi là velvet, nuôi dưỡng từng nhánh gạt lớn dần mỗi ngày. Khi hoàn thiện, lớp velvet khô lại và bong ra để lộ phần xương cứng đặc trưng của loài. Ở phần lớn họ hươu, chỉ con đực mọc gạt, nhưng ở Branchifer tarandus, cả đực lẫn cái đều có gạt, một ngoại lệ hiếm và đầy ý nghĩa tiến hóa. Con đực mọc gạt lớn để đấu trong mùa giao phối, rồi rụng gạt vào cuối thu. Con cái thì giữ gạt suốt mùa đông, chỉ rụng khi chuẩn bị sinh con vào mùa xuân, giúp chúng có thể dùng gạt đào bới thức ăn và bảo vệ con non khỏi nguy hiểm. Những người chăn tuần lộc ở Siberia nói rằng, mùa đông, con nào giữ gạt, con đó giữ đường đi. Họ quan sát rằng, chính những con cái mang thai, những cá thể vẫn còn gạt, thường dẫn đàn tìm nơi ăn mới trong mùa khắc nghiệt. Cũng vì đặc điểm này, một sự thật nhỏ nhưng thú vị xuất hiện. Trong mọi bức tranh, ông già Noel cưỡi xe trượt tuyết cùng đàn tuần lộc đầy đủ gạt. Về mặt sinh học, đó rất có thể là một đội toàn tuần lộc cái, hoặc những con đực chưa kịp rụng gạt. Tiếng click, ngôn ngữ âm của đàn. Khi một đàn tuần lộc đi ngang qua, nếu bạn lắng nghe kỹ, có một âm thanh rất đặc trưng, xen lẫn trong tiếng chân dẫm lên tuyết. Những tiếng tạch, tạch, tạch đều đặn theo từng bước. Âm thanh ấy không phải do móng hay băng, mà đến từ gân trượt qua một mẩu xương nhỏ trong khớp chân mỗi khi chúng dồn trọng lực xuống. Cơ chế đó tạo nên tiếng click, một tín hiệu âm học mà bản thân loài này không chủ ý phát ra, nhưng lại trở thành phương tiện liên lạc vô cùng hiệu quả. Khi bão tuyết làm mọi thứ trắng mờ và tầm nhìn gần như biến mất, những tiếng click này giúp các cá thể giữ vị trí của nhau, tránh tách đàn trên những cánh đồng băng rộng lớn. Guốc, móng của tuần lộc là một công cụ đa năng hoàn hảo cho môi trường khắc nghiệt.
Mùa hè, đệm thịt mềm giống như gót chân, phía dưới guốc giãn nở, giúp chúng đi lại êm ái hơn trên mặt đất mềm của lãnh nguyên. Mùa đông, đệm thịt co lại để lộ ra các cạnh sắc và cứng của móng. Điều này giúp chúng tăng độ bám khi đi trên băng và đào bới tuyết một cách hiệu quả để tìm địa y. Với tuần lộc, mỗi bước chân không chỉ để tiến về phía trước mà còn là một nhịp âm thanh giúp cả đàn nghe thấy nhau, ngay cả khi đôi mắt bị che bởi gió tuyết vùng cực. Những cuộc di cư vẽ lại Bắc Cực. Cơ thể cho phép tuần lộc sống sót, nhưng chính những cuộc di cư mới làm cho lối sống của chúng trở nên đặc biệt. Caribou, tuần lộc hoang dã, được ghi nhận là một trong những loài thú có vú trên cạn có quãng đường di cư dài nhất. Có những đàn như đàn Western Arctic Herd, nơi các cá thể được gắn thiết bị GPS, cho thấy mỗi năm chúng đi trung bình khoảng hơn 3.000 km và có cá thể đi đến hơn 4.300 km. Không phải đàn nào cũng di chuyển xa như vậy. Các nhà sinh thái học phân biệt giữa các kiểu sống khác nhau. Những đàn sống trên đồng tundra rộng, ít cây, thường có quy mô lớn và di cư rất xa giữa vùng sinh sản mùa hè và vùng trú đông. Ngược lại, những đàn sống trong rừng taiga, gọi là woodland hoặc boreal caribou, thường di chuyển quãng ngắn hơn, thậm chí có những quần thể gần như định cư theo mùa. Ngay trong một đàn, dữ liệu GPS cho thấy không phải con nào cũng đi cùng một quãng đường. Có cá thể di chuyển rất xa, có cá thể di chuyển ít hơn. Chiến lược di cư không phải là một lệnh cứng nhắc mà là sự kết hợp giữa di truyền, thể trạng cá thể và điều kiện môi trường từng năm. Cuối mùa đông, khi băng bắt đầu tan, tuyết trên mặt đất chuyển dần thành bùn, sông suối dâng nước. Với nhiều loài, đây là trở ngại. Với tuần lộc, đây chỉ là một phần trong chu trình di chuyển. Cả đàn thường chạy thành vòng tròn gọi là lốc xoáy tuần lộc khi phát hiện nguy hiểm để làm rối trí kẻ săn mồi. Những con non và cá thể yếu thường được dồn vào trung tâm của vòng xoáy. Những nghiên cứu ở Bắc Mỹ ghi nhận bê con chỉ vài ngày tuổi đã có thể đứng và đi theo đàn, và chỉ sau 2 ngày có thể di chuyển quãng đường hơn 10 cây số mỗi ngày để không bị tụt lại. Vào mùa hè, khi băng tan và vùng đầm lầy mở ra, kẻ gây áp lực lớn nhất lên tuần lộc không phải lúc nào cũng là sói hay gấu, mà là côn trùng, muỗi, ruồi trâu, các loại hút máu. Ở một số khu vực, mật độ côn trùng dày đến mức đàn tuần lộc luôn phải di chuyển để tránh bị bám quá nhiều. Nếu không, chúng sẽ mất năng lượng, giảm khả năng kiếm ăn, thậm chí mất một lượng máu đáng kể trong suốt mùa. Đây là lý do vào những ngày nắng nóng, bạn có thể thấy tuần lộc dồn lên các vùng đất cao, gần bờ biển, nơi gió mạnh thổi liên tục. Gió ở đó không chỉ mát mà còn là lá chắn tự nhiên chống lại côn trùng. Khi nói về vùng sinh sản của tuần lộc, câu chuyện lại dẫn ta trở về với mối liên hệ giữa sinh thái và văn hóa. Đàn Porcupine Caribou sống giữa Alaska và Canada, di cư tới một vùng đồng bằng ven biển Bắc Băng Dương để sinh con. Người Wichin, một dân tộc bản địa sống ở tuyến đường di cư của đàn này, gọi vùng đó là Issaquah and Wandai Kutlit, tạm dịch là The Sacred Place Where Life Begins, nơi thiêng liêng, nơi sự sống bắt đầu. Với nhà sinh học, đây là vùng sinh sản then chốt, nơi bê con chào đời và nơi quyết định tương lai của cả đàn. Với người Wichin, đó là trái tim tinh thần của cộng đồng. Họ tự gọi mình là Caribou People, dân tộc của Caribou. Một câu nói thường được trích dẫn của đại diện Wichin là What befalls the Caribou befalls the Wichin. Điều gì xảy đến với Caribou sẽ xảy đến với người Wichin. Câu nói này mô tả rất ngắn gọn quan hệ mà khoa học phải dùng rất nhiều thuật ngữ như phụ thuộc sinh thái, an ninh lương thực, bản sắc văn hóa để giải thích. Một loài, nhiều phân loài và dạng sinh thái, ecotype. Khi nhìn từ xa, ta thấy tuần lộc ở Bắc Cực trông khá giống nhau.
Nhưng khi phóng to bản đồ lên, cùng là Branchifer tarandus, chúng lại chia thành nhiều nhóm khác nhau, tùy theo môi trường mà chúng sống. Khoa học gọi chúng là các phân loài hoặc dạng sinh thái, ecotype. Ở Bắc Mỹ, những đàn sống trên các đồng tundra rộng lớn được gọi là Barren Ground Caribou. Đây là những đàn di cư xa nhất, có khi hàng ngàn km mỗi năm. Cơ thể chúng gọn, chân dài, sinh ra để đi đường dài trong những không gian mở của Alaska và Canada. Đi xuống rừng taiga Canada, ta gặp Woodland Caribou. Chúng sống trong rừng già, di chuyển ít hơn và phụ thuộc rất nhiều vào các mảng rừng rậm rạp. Người nghiên cứu xếp nhóm này vào phân loài Rangifer tarandus caribou. Ở phía Phần Lan và Nga có một nhóm tương tự, tuần lộc rừng Phần Lan, Rangifer tarandus phenicus, cũng phát triển theo kiểu sống giữa rừng sâu. Trên quần đảo Svalbard, một dạng tuần lộc khác xuất hiện, nhỏ, tròn, chân ngắn, gương mặt như được thu gọn lại để chắn gió. Đây là Svalbard reindeer, Rangifer tarandus latihingus, ví dụ điển hình của quy luật sinh thái, thân càng tròn, mất nhiệt càng ít. Ở các đảo Bắc Cực Canada có Peary caribou, Rangifer tarandus peary, phân loài nhỏ nhất và cũng dễ tổn thương nhất. Chỉ cần mưa rơi lên tuyết và đóng băng thành lớp cứng, cả đàn có thể mất nguồn thức ăn chỉ sau một đêm. Còn tại vùng núi Scandinavia, ta gặp Mountain Reindeer, thường xếp vào Rangifer tarandus tarandus. Chúng sống trên các cao nguyên đá và sườn núi lạnh. Một phần được người Sami chăn bán hoang dã, chính là hình ảnh tuần lộc Lapland mà nhiều du khách nhớ đến. Tên gọi và ranh giới phân loài có thể thay đổi tùy tài liệu, nhưng điều quan trọng nhất là tất cả đều là những biến thể thích nghi của cùng một loài, phát triển theo cách phù hợp với từng kiểu môi trường, từ đảo gió, tundra rộng, rừng taiga cho đến núi đá. Người Sami và hệ sinh thái tuần lộc. Người Sami sống ở vùng cực Bắc của Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan và một phần Nga, nơi mùa đông dài đến mức thời gian dường như chậm lại. Trong lối sống truyền thống của họ, tuần lộc không chỉ là nguồn sống mà còn là nguyên lý để hiểu thế giới. Tuần lộc cung cấp thịt, sữa, da, gân, xương, không phần nào bị lãng phí. Nhưng quan trọng hơn, chính nhịp di chuyển của đàn định hình nhịp sống của con người. Mùa bê con, mùa lên cao nguyên, mùa trở về rừng, mùa tuyết dày phủ kín lối đi. Với nhiều cộng đồng Sami, thời gian không được đo bằng tháng hay năm, mà bằng các giai đoạn trong hành trình của đàn tuần lộc. Cách họ đếm thời gian gần giống với cách tự nhiên chuyển động, thay vì lịch phương Tây. Nhiều nghiên cứu văn hóa mô tả tuần lộc như một liên kết sống giữa quá khứ, hiện tại và tương lai của người Sami. Và câu chuyện về Kappa, con tuần lộc trắng tạo nên thế giới, chính là lớp trầm tích sâu nhất của mối quan hệ đó. Một cách diễn đạt rằng cuộc sống của con người và sự tồn tại của tuần lộc đã hòa vào nhau từ thuở rất xa xưa. Từ Thor đến Santa, hành trình văn hóa. Hình ảnh tuần lộc trong Giáng sinh không xuất hiện ngẫu nhiên. Trong thần thoại Bắc Âu, thần Thor từng cưỡi cỗ xe do hai con dê kéo. Khi Kitô giáo lan tới vùng cực, biểu tượng này hòa vào hình tượng Thánh Nicholas, rồi dần biến thành Santa Claus hiện đại. Từ cỗ xe trên mây, câu chuyện chuyển xuống mặt đất tuyết trắng, và loài phù hợp nhất để kéo chiếc xe ấy không gì khác ngoài tuần lộc. Năm 1823, bài thơ A Visit from St. Nicholas lần đầu giới thiệu 8 con tuần lộc kéo xe. Còn năm 1939, Rudolph, chú tuần lộc mũi đỏ, ra đời và trở thành biểu tượng mới của Giáng sinh. Điều thú vị là khoa học lại âm thầm đồng ý với huyền thoại này. Tuần lộc nhìn rất tốt trong điều kiện tuyết, sương mù và ánh sáng yếu nhờ đôi mắt đổi màu vào thị giác UV. Là loài động vật phù hợp với khả năng kéo xe trượt tuyết, mang dáng vẻ nhẹ nhàng thanh thoát và cung cấp mọi thứ từ thức ăn, quần áo đến công cụ cho con người ở vùng lạnh giá.
Chúng được coi là linh vật mang lại sự sống và sự di chuyển trong môi trường khắc nghiệt. Một biểu tượng dẫn đường trong bão tuyết là chuyện hoàn toàn tự nhiên. Câu chuyện cổ tích chỉ khả năng đó bằng một chiếc mũi đỏ phát sáng. Và nói đến màu sắc, có một nhóm tuần lộc còn mang vẻ ngoài gây chú ý hơn cả Rubdon. Những cá thể trắng tinh khiết gắn với huyền thoại và cũng chứa đựng bí ẩn di truyền. Tuần lộc trắng, Lucism và bí ẩn sắc tố. Tuần lộc trắng xuất hiện trong thần thoại Kappa như cội nguồn của thế giới, và trong nhiều nền văn hóa Bắc Cực, chúng luôn được xem là dấu hiệu may mắn. Một phần vì vẻ đẹp khác thường, phần còn lại vì chúng thật sự hiếm. Về mặt sinh học, trắng không đồng nghĩa với bạch tạng. Tuần lộc bạch tạng thiếu hoàn toàn melanin, lông và da nhạt. Quan trọng nhất là mắt hồng hoặc đỏ, thường kèm theo thị lực kém và nhạy sáng. Phổ biến hơn nhiều là lucism, giảm sắc tố ở da và lông. Tuần lộc leucistic có thể trắng hoàn toàn, nhưng mắt vẫn giữ màu bình thường vì sắc tố ở võng mạc không bị mất. Các đàn được nghiên cứu như Cairngorm Grandyherd ở Scotland cho thấy hầu hết cá thể trắng tinh đều thuộc nhóm này, và đây là tình trạng di truyền lặng. Tuần lộc bạch tạng thật sự vẫn còn có thể tồn tại, nhưng rất hiếm. Màu trắng nổi bật khiến chúng dễ bị săn mồi, và các vấn đề thị lực khiến chúng khó theo đàn. Chính sự hiếm hoi đó có lẽ là lý do khiến tuần lộc trắng trở thành biểu tượng linh thiêng trong nhiều câu chuyện bản địa, được nhìn như sinh vật bước ra từ một thế giới khác. Bắc Cực nóng lên và tương lai tuần lộc. Tương lai của tuần lộc gắn liền với tương lai của chính Bắc Cực. Vùng đất này đang ấm lên nhanh hơn phần còn lại của trái đất, tạo ra những kiểu thời tiết mới nguy hiểm. Mưa rơi lên tuyết rồi đóng băng thành lớp băng cứng, khiến đàn không thể đào đến lớp rêu địa y bên dưới. Chỉ vài mùa đông như vậy cũng đủ làm nhiều đàn suy yếu. Con người cũng góp phần vào những thay đổi ấy. Đường bộ, đường ống, khai khoáng và dầu khí đang cắt ngang các hành lang di cư cổ xưa, khiến nhiều quần thể giảm số lượng nhanh chóng. Dù vậy, vẫn có những ngoại lệ đáng mừng. Như đàn Porcupine Caribou ổn định hơn nhờ vùng sinh sản được bảo vệ và nhờ sự kiên định của cộng đồng Gwich'in trong việc gìn giữ vùng đất này. Tuần lộc, nơi hội tụ khoa học và huyền thoại. Nhìn qua những tấm thiệp Giáng sinh, tuần lộc có vẻ chỉ là biểu tượng mùa đông. Nhưng với người Sami, Gwich'in và nhiều cộng đồng vùng cực, tuần lộc là sinh kế, là mùa vụ và là phần gắn kết văn hóa. Tuần lộc nằm giữa ranh giới của sinh học, văn hóa và huyền thoại. Mỗi điều ta hiểu thêm về chúng cũng cho thấy vì sao con người vùng băng giá lại gửi gắm câu chuyện tồn tại của mình vào loài vật này. Và khi đàn tuần lộc tiếp tục bước trên nền tuyết, tiếng click vang đều trong gió lạnh, chúng đang nối tiếp một nhịp điệu đã có từ rất lâu. Nhịp điệu của vùng cực và của chính những con người sống cùng nơi ấy.